Anh em thì mình sẽ ở đây, mình sẽ đưa hát cho anh em nghe về một bản tình ca. Anh sẽ khóc nhưng chẳng có ai nghe em buồn lòng. Chiếc điện thoại dành bạn chẳng còn bên nhau. Bao yêu thương kia giờ cũng đã cũ. Thanh xuân em trao ý cho người. Bao nhiêu nhà, bao nhiêu hy vọng em trao hết ai. Cảm ơn em đã rời xa anh. Trong những lúc anh cần em nhờ em. Cảm ơn em đã vương vòng tay để anh thấy anh kiên cường ở nơi này. Mình chẳng hiểu vì sao đôi môi vẫn cứ lặng thinh đến nơi này. Vì em biết được rằng là nước mắt đã qua và anh cũng thấu được rằng đôi môi của ta là. Em đâu biết điều gì đã khiến anh đau. Em đâu biết điều gì đã khiến con tim ta hoài mong. Vì trời rất lóng nên anh đã phải lùi bước phía sau. Sao lại khóc khi chẳng có ai nghe em buồn lòng. Được tìm những chiếc điện thoại dành mà chẳng còn tên nhau. Bao yêu thương kia giờ cũng đã cũ. Thanh xuân em chờ đợi cho mình. Bao nhiêu lốt nhà, bao nhiêu hy vọng em trao hết ai. Cảm ơn em đã rời xa anh. Để anh biết không gì là mãi mãi. Cảm ơn em đã buông vòng tay để anh thấy anh kiên cường ở anh hôm nay. Cảm ơn em đã rời xa anh. Để anh biết không gì là mãi mãi. Cảm ơn em đã buông vòng tay để anh thấy anh kiên cường hơn anh hôm nay. Cảm ơn anh đã rời xa anh. Để anh biết không gì là mạnh mẽ. Cảm ơn em với những tổn thương. Anh sẽ tô em gấu này nhé. Một phút anh em ạ. Cảm ơn em đã rời xa anh. Để anh biết không gì là mãi mãi. Cảm ơn em đã buông vòng tay để anh thấy kiên cường hơn anh yêu hôm qua. Cảm ơn em đã bỏ mặc anh trong lúc anh cần em nhất. Giờ mình sẽ ngồi mình tô tượng anh em nhé. Mình sẽ ngồi mình tô tượng thôi. Mình sẽ không làm gì khác ngoài việc tô tượng anh em ạ. Bye bye em, bye bye em, bye bye em, bye bye em.